ខ្ញុំពួកហ្នឹងរត់ដល់មូលពួកមកខាងទៅឯងខ្ញុំមកទឹកទៅបាក់ស៊ីដៃហ្នឹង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 ហ្នឹ
Lên xí đó. Ê má, lên xí á. Mơ. Này, đang bay ra đó này. Đó đây anh. Ấm tí. Yeah.
100 hay. Sợi đòn nè. Mà ra đòn bạn nữa. Ô nó mà đòn. Thọt lại làm chơi. Thank you.